Chào mừng các bạn quay trở lại kênh Em Forex. Thì cái nội dung này mình muốn chia sẻ cho mọi người đó là cái tầm quan trọng của mọi người khi mọi người thực hiện quản lý vốn trên thị trường Forex nó như thế nào. Vì mình nhận được rất nhiều những cái chia sẻ và những cái lời mà yêu cầu tư vấn từ tất cả mọi người, đó là với tài khoản này chúng ta nên đánh với số tiền là với những cái lệnh là như thế nào, và tối đa là bao nhiêu lệnh, và đến bao nhiêu lệnh thì em sẽ nghỉ, và đến bao nhiêu lệnh thì chúng ta sẽ thực hiện chốt lời, và đến bao nhiêu lệnh thì chúng ta sẽ thực hiện chúng ta cắt lỗ, hoặc là đến mức lỗ bao nhiêu thì chúng ta sẽ dừng lại. Thì tất cả đó là những câu hỏi của mọi người, và mình rất vui khi mọi người đã có ý thức được về cái việc mà chúng ta quản lý vốn như thế nào và chúng ta có chiến thuật như thế nào. Tuy nhiên bên cạnh đó nó là những cái câu hỏi khác nữa mà mình thực sự rất là buồn, bởi vì nó là những cái chia sẻ của mọi người là ví dụ là em mới tham gia vào thị trường và em có 100 triệu, 200 triệu hoặc là nhỏ hơn, ví dụ 10 triệu, 20 triệu mà em đã bị thua hết những cái số tiền đó, thì bây giờ em nên làm lại từ đâu và em nên đầu tư lại vào thị trường này bao nhiêu. Thì trong cái bài học ngày hôm nay mình sẽ giúp mọi người hiểu được cái tầm quan trọng của cái việc quản lý vốn trong cái thị trường này nó là như thế nào, chứ đừng để việc khi mà bạn tham gia thị trường này nó trở thành một trò đánh bạc, một cái sòng bạc lớn. Bởi vì khi đánh bạc mà bạn đánh với nhà cái mà bạn không có chiến thuật thì chắc chắn là bạn sẽ thua. Thì hôm nay chúng ta sẽ tìm cách để chúng ta xử lý những cái vấn đề đó thông qua cái việc quản lý vốn để nâng cao cái khả năng chiến thắng của chúng ta hơn. Thì cái quản lý vốn nó có rất nhiều lợi ích. Hôm nay mình sẽ nói đến 4 cái lợi ích cơ bản nhất, đó là để tồn tại được trên thị trường, để phục hồi lại được dễ dàng hơn khi thua lỗ, và để vượt qua chuỗi lệnh liên tiếp. Và cái rất là quan trọng nữa là nó giúp bạn có một cái tâm lý vững vàng hơn, và bạn sẽ có một tâm lý ổn định hơn để bạn chiến đấu tiếp trên cái thị trường này. Để tồn tại trên thị trường khi bạn tham gia thị trường này, bạn cần phải quản lý vốn. Bởi vì sao? Bởi vì có một câu mình thấy rất là hay và mình muốn chia sẻ với mọi người, đó là nếu mà bạn không đánh cược, tức bạn không đặt một cái bet thì bạn sẽ không bị mất tiền. Tuy nhiên nếu bạn mất hết tiền rồi thì bạn sẽ không có khả năng bạn đánh một cái trận cược nào nữa, và đồng nghĩa và bạn sẽ không có khả năng bạn kiếm lại được lợi nhuận nữa. Đó là một cái chia sẻ rất là thật, tức là còn tiền thì bạn còn cơ hội kiếm tiền. Nếu mà bạn đã mất hết tiền rồi, bạn không có cơ hội kiếm tiền nữa. Bởi vì thực sự là thị trường Forex nó không phải thị trường quá khó, nhưng mà nó không phải cái mỏ vàng để bạn có thể mang cuốc mang xẻng để bạn đào suốt ngày được. Thì trước khi bạn có lợi nhuận thì bạn phải tồn tại được trên cái thị trường này đã, và bạn phải sống liên tục trên thị trường này thì bạn mới có khả năng bạn kiếm được lợi nhuận. Và thứ hai, khi quản lý vốn của bạn ở mức rủi ro thấp thì bạn mới có khả năng là bạn áp dụng những cái chiến thuật của chúng ta, áp dụng những cái phương pháp giao dịch của chúng ta và điều chỉnh nó hàng ngày, hàng giờ, và tinh chỉnh nó để nó phù hợp với thị trường hơn. Thì đó là cái lý do tại sao mà quản lý vốn để giúp bạn tồn tại trên thị trường. Và nhất định các bạn phải nhớ câu này, đó là muốn kiếm được tiền thì phải còn tiền. Tức là muốn kiếm được tiền thì các bạn còn phải tồn tại được trên thị trường đã. Và cái thứ hai là rất là quan trọng mà giúp cho mọi người là quản lý vốn sẽ giúp cho mọi người hồi phục lại cái tài khoản của mọi người một cách dễ dàng hơn rất là nhiều. Thì ở đây mình có một cái ví dụ nho nhỏ cho mọi người thấy là với cái tài khoản đầu tư ban đầu là 1.000 đô. Trong trường hợp đầu tiên chúng ta lỗ 100 đô, tức là tương đương với lỗ 10%. Tài khoản còn lại là 900 đô thì để về lại cái mốc 1.000 đô, đúng không ạ? Thì nó sẽ phải tăng 11%, tức là 111% so với cái tài khoản gốc hiện tại. Nếu mà chúng ta lỗ 500 đô thì tài khoản chỉ còn 500 đô thôi, thì chúng ta phải nhân đôi được cái 500 đô đó thì chúng ta về lại được mốc 1.000 đô. Nếu mà lỗ đến 70% hoặc lỗ đến 90% thì chúng ta phải nhân 3, thậm chí phải nhân 10 tài khoản thì chúng ta mới về được bờ. Thì đó là một cái khả năng rất là khó để cho mọi người. Nhân 2 đã khó rồi, còn chưa phải nhân 3, nhân 10 về được bờ, nó rất là khó. Thì rất nhiều người có bảo với mình là sau khi chúng ta lỗ 10% thì chúng ta thể bơm ngay cái số tiền y như thế vào để chúng ta cứu lại tài khoản, đưa tài khoản đến mức độ ban đầu. Tức là ví dụ tài khoản lúc đầu là 1.000 đô và lỗ 10 đô, chúng ta còn 900 đô thôi, thì ngay lập tức chúng ta bơm vào 100 đô để tài khoản quay trở lại 1.000 đô, thì chúng ta chỉ cần gỡ thêm 100 đô trên 1.000 đô nữa, tức là chỉ cần 10% thôi, thì nó sẽ giúp giải tỏa tâm lý. Nhưng mà thực sự nó không phải là như vậy. Cái việc đó nó không phải là như vậy. Bởi vì một cái ví dụ đơn giản ở ngoài, ví dụ như bạn là làm một cái job gì đó ở ngoài, bạn góp vốn vào một cái công ty nào đó ở ngoài, khi công ty nó trở nên nó thua lỗ, nếu mà cái mức thua lỗ đấy
bạn nhìn thấy cái rủi ro trong tương lai nó có thể tiếp tục nó thua lỗ tiếp tục, thì cái câu hỏi đặt ra là bạn có sẵn sàng bạn bỏ thêm vốn để bạn vào không? Và sau khi bạn bỏ thêm vốn vào, bạn bơm thêm tiền vào, nếu mà công ty nó không có một cái kỳ vọng, một cái phương án hoạt động cụ thể, thì bạn sẽ càng ngày bạn sẽ càng căng thẳng hơn rất là nhiều. Thì giống ở đây cũng vậy, nếu mà bạn thua lỗ nhưng cái hệ thống giao dịch của bạn nó chưa có ổn định mà bạn vẫn quyết định bạn bơm thêm tiền vào thêm để bạn cứu tài khoản, thì mình thấy cái việc đó nó là không nên, và chúng ta cần phải để dành tiền cho những cái chiến thuật mà khác phù hợp hơn khi chúng ta đã có một cái chiến thuật ổn định hơn. Tiếp nữa là đây, mình có nốt lại, thua lỗ thì dễ dàng nhưng để hòa vốn sau thua lỗ thì thực sự là vô cùng khó khăn. Nếu quản lý vốn ở mức 2% trong một giao dịch thua lỗ thì với 10 lệnh sai liên tiếp thì bạn mới chỉ mất 2%, tức là bạn còn đến 8% thì bạn recover lại được cái tài khoản, thì cái khả năng bạn về bờ rất là nhiều. Nhưng mà nếu bạn thua nhiều hơn, bởi vì cái thị trường này chắc chắn nó sẽ có xác suất bạn thua những cái lệnh liên tiếp, thì cái ví dụ này sẽ cho bạn thấy cái hệ thống giao dịch của bạn đang hoạt động rất tốt với cái tỷ lệ thắng là 50% và cái tỷ lệ lợi nhuận trên rủi ro đó 1/2. Tức là một đồng bạn mất đi, có thể bạn mất đi cái lợi nhuận bạn thể kiếm được đó là 2 đồng đó. Nhưng mà đến một cái ngày cái thị trường nó một cái tin gì nó biến đổi rất là mạnh và thị trường nó không còn phù hợp với cái hệ thống giao dịch của bạn nữa, và bạn sẽ gặp một cái chuỗi 10 lệnh mà mình ví dụ nó sẽ như sau. Đó là 4 cái lệnh thua liên tục, một lệnh thắng xong thua, xong lại 4 lệnh thắng, thì liệu nó sẽ làm cho tài khoản của bạn nó sẽ như thế nào? Nếu bạn áp dụng cái mức quản lý là lỗ 3% cho một lệnh và lệnh lãi là 6%, tức là tương ứng với tỷ lệ là lợi nhuận trên rủi ro là 1/2, thì tài khoản của bạn sẽ diễn biến như thế này. Đầu tiên là bạn thua 3% thì còn 97%, thua tiếp 3% thì còn 94%, thua tiếp 3% thì còn 91, 88. Đó, nhưng mà tài khoản của bạn sẽ dần bạn sẽ được hồi phục lại sau những cái lệnh đó, đúng không ạ? Thì tổng là bạn sẽ có 15% sau chuỗi 10 lệnh đó. Tuy nhiên, nếu mà bạn không quản lý vốn mà bạn mất 25% tài khoản trong một lệnh, thì chỉ sau 4 lệnh thôi là bạn đã cháy tài khoản rồi. Thì cái điều này, cái điều thực sự mình không có muốn mọi người bị như vậy, mà chúng ta cần phải nhìn nhận cái việc quản lý vốn nó một cách gọi là kỹ lưỡng hơn và có cái ưu tiên cho nó hơn. Có thể bạn có chiến thuật tốt, bạn có một cái hệ thống giao dịch tốt, bạn có nhiều vốn, nhưng mà nếu bạn không quản lý tốt thì sớm muộn gì nó cũng sẽ bị mất cái số tiền đó, thực sự là như vậy. Thì nếu không quản lý được thì như cái ví dụ vừa rồi, bạn sẵn sàng bạn có thể có khả năng bạn bị cháy tài khoản trước khi cái hệ thống giao dịch bạn nó đem lại được lợi nhuận. Và thứ tư nữa là bạn cần phải quản lý vốn để bạn có tâm lý nó tốt hơn. Bởi vì sao? Nếu mà thực sự chơi bất cứ một cái game nào, cái này nó là một cái game thôi, thì chúng ta có lợi nhuận và chúng ta phải có lãi thì chúng ta có thể mới happy được và chúng ta có thể mới vui được. Còn nếu mà chúng ta thua liên tục và chúng ta bị lỗ mà sau những cái lệnh lỗ đó chúng ta không khôi phục lại được tài khoản, thì cái tâm lý chúng ta càng trở nên càng chán nản và càng trở nên căng thẳng, thì những cái giao dịch càng ngày về sau càng trở nên là nó càng trở nên thực sự là rất khó khăn hơn và rất khó có cơ hội để các bạn về được bờ và các bạn kiếm được lợi nhuận đối với cái phương pháp giao dịch đó. Thì thực ra cái cuộc chiến này là phải chiến đấu với chính bản thân của mình, là đối với những cái lệnh mà cái tỷ lệ rủi ro trên cái lợi nhuận kỳ vọng nó không được đạt như kỳ vọng, hoặc là những cái phần mà chúng ta đánh FOMO và chúng ta bỏ vốn rất là nhiều, chúng ta cần phải cân nhắc và chúng ta cần phải xem lại để chúng ta có thể sống và tồn tại được thị trường này trước khi chúng ta phải có lợi nhuận. Thì mình nghĩ là chắc chắn là chúng ta cần phải quản lý cái vốn thực sự rất là tốt và phải nhuần nhuyễn được cái điều đó, và phải không bao giờ vượt quá đi được cái kỷ luật của chúng ta. Đó, thì những cái nội dung đó là những cái nội dung mà mình muốn chia sẻ cho mọi người trong cái bài học ngày hôm nay. Thứ nhất là quản lý vốn để tồn tại trên thị trường, thứ hai là để dễ dàng khôi phục hơn khi chúng ta bị thua lỗ, và nếu gặp trường hợp xấu là thua những lệnh liên tiếp thì chúng ta vẫn có khả năng chúng ta khôi phục lại được. Và thứ tư là để có một cái tâm lý tốt hơn và một cái khả năng kiếm lời tốt hơn trên thị trường này. Đó là toàn bộ cái nội dung mình muốn chia sẻ với mọi người trong bài học ngày hôm nay. Thì rất cảm ơn mọi người đã theo dõi cái kênh YouTube của mình, và mọi người để tham khảo thêm những cái video trước của mình để biết là
số tiền cần bao nhiêu và số vốn cần bao nhiêu vào những kênh đầu tư tài chính an toàn hiệu quả trong năm 2020. Cảm ơn tất cả mọi người.